Đây là chương trình nhạc chủ đề. Trong cuốn băng này, với sự cộng tác của các giọng ca Duy Trác, Khánh Ly, Võ Anh Tuấn, Thái Thành, Sĩ Phú, Lệ Thu và ban nhạc Nhật Bản, chúng tôi xin kính mời quý vị nghe một chương trình tình ca Việt Nam. Tình ca, những tiếng nói thiết tha và tuyệt vời nhất của một đời người, bao giờ cũng bắt đầu từ một nơi chốn nào đó, một quê hương, một thành phố, nơi người ta đã yêu nhau. Tất cả mùa màng, thời tiết, hoa lá, cỏ cây của cái vùng đất thần tiên đó kết hợp lại làm nên hạnh phúc, làm nên nỗi tiếc thương của chúng ta. Em đâu ngờ anh còn nghe vang tiếng em trong tất cả những tiếng động ngủ ngờ nhất của cái ngày sung sướng đó. Tiếng gió may thổi trên những cành liễu nhỏ, tiếng những giọt sương rơi trên mặt hồ, tiếng guốc khua trên hè phố. Ngần ấy thứ tiếng động ngân nga trong trí tưởng anh, một thuở thanh bình nào bây giờ đã gần im hơi, nhưng một đôi khi vẫn còn đủ sức làm gian lên trong ký ức một mùa hè háo hức, một đêm mưa bỗng trở về, gió cuốn từng cơn nhớ. Anh bỗng nhận ra anh vẫn còn yêu em, dù chúng ta đã xa nhau như hai thành phố. Hà Nội ơi, hướng về thành phố xa xôi, ánh đèn răng mắc muôn nơi, áo màu tung gió chơi vơi. Hà Nội ơi, phố phường dài ánh trăng mơ, liễu mềm nhủ gió ngây thơ, thấu chân lòng khách mơ vơ. Hà Nội ơi, những ngày vui đã ra đi, biết người còn nhớ nhung chi, hết rồi giây phút phân ly. Hà Nội ơi, dáng huyền tha thướt đê mê, tóc thề thả gió lê thê, biết đâu ngày ấy anh về. Một ngày mùa trình chiến ấy, chim đã xa bay, mịt mờ bên trời bay. Một ngày tà tơi hoa lá, ngóng trông về xa, luyến thương hình bóng hoa. Nội ơi, nước hồ là ánh hương soi, nắng hè tô thắm lên ngôi, thanh bình tiếng quốc reo vu. Hà Nội ơi, kiếp đời muôn hướng buông trôi, nhớ về người những đêm rơi, nhắn theo ngàn cánh chim trời.
thành phố xa xưa, mắt buồn dâng những đêm mưa, não nồng mây gió đông đưa. Hà Nội ơi, nỗi lòng gửi gắm cho nhau, nhớ hoài chỉ biết thương đau, đắm say chờ những kiếp sau. Hà Nội ơi, những ngày thơ ấu trôi qua, mái trường phượng vĩ dâng hoa, giang chiều u bóng tiên nga. Hà Nội ơi, mắt huyền ngây ngất lê mê, tóc thề thả gió lê thê, hãy tin ngày ấy anh về. Một ngày tàn hương chinh chiến, lửa khói lăng chìm, tìm về nơi bờ bên. Một ngày hồng tươi hoa lá, hát câu tình ca, nói lên lời thiết tha. Hà Nội ơi, biết người còn có trông mong hướng về ai nữa hay không, những ngày xa vắng bên rừng. Hà Nội ơi, mỗi chiều sương gió dâng khơi, có người lặng ngắm mây trôi, biết bao là nhớ tới bờ.